Đại dương mênh mông sẽ không thể đánh chìm một con tàu nếu nước không tràn vào bên trong nó. Cũng tương tự như thế, những khó khăn sẽ không thể quật ngã bạn nếu bạn không cho phép chúng làm thế. Cuộc đời chỉ có một, vì thế hãy làm những gì khiến bạn hạnh phúc và ở bên người khiến bạn luôn mỉm cười. Sail on off the radar and venture away from this trouble. It will find you. It's behind you. It always is. Hello, xin chào Hansstad, ngôi làng thơ mộng và cổ kính bậc nhất châu Âu của nước Áo. Không thể tin được, hôm nay Tiệp đã có mặt tại ngôi làng này. Trong giấc mơ của mình, Tiệp thường xuyên ước mơ được một lần đến ngôi làng này. Và hôm nay, điều đó đã thành hiện thực. Năm 1997, Hansstad được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Và nó có tuổi đời là 7.000 năm. Với dân số chỉ có 1.000 người, nhưng đây lại là ngôi làng di sản. Quá đẹp và bình yên. Hansstad chính là người muối. Và nơi này chính là mỏ muối lớn nhất thế giới. Tất cả người dân ở đây sống nhờ nguồn tài nguyên này. Quá thú vị đúng không các bạn? Quẹo đây nè Tiệp ơi. Đúng là bao nhiêu năm tháng mà Hansstad nó vẫn giữ được cái vẻ cổ kính đẹp như vậy. Thơ mộng. Thơ mộng. Gọi là quyến rũ ấy. Quyến rũ à? Quyến rũ. Nhà gỗ nè, nhà thờ cổ, rồi là lâu đài từ thời Trung Cổ nữa. Như Tiệp vừa nói, đây chính là mỏ muối lớn nhất thế giới nên các bạn nào nhạt không phải lo. Đến đây về sẽ mặn ngay, mặn mà như Tiệp nè. Đẹp như một cái nơi cổ tích. Minh Phương nói đẹp như một nơi cổ tích. Minh Phương là bánh bèo nha mọi người. Cô gái của Vietnam Airlines này. Cô gái Vietnam Airlines, nhân viên văn phòng. Xin mời đi lối này. Ơi quý khách đi từ từ thôi. Quý khách gấp gấp. Rõ ràng là cùng một cái landscape với cả Thụy Sĩ đúng không anh? Nhưng mà giá cả ở đây thì rẻ hơn rất nhiều. Rẻ hơn một nửa. Một nửa đấy. Kinh khủng. Không, 1/3 thôi. Hansstad này nó giáp với Thụy Sĩ à? Không, nó giáp với cả Đức và Tiệp, rất là gần Đức và Tiệp, nhưng mà nó cùng một cái dãy núi Anvers. Thành ra là cái view mình thấy nó cũng khá là giống Thụy Sĩ. Giống. Nhưng mà mình thấy là cái này cũng là hồ, cũng là núi. Thụy Sĩ thì nó rộng hơn rất nhiều. Còn đây thì mình nhìn thấy núi đằng sau hơn thì mình thấy được cái in hình trên bóng này đẹp quá. Hansstad này được bao bọc bên ngoài toàn là núi nhỉ? Nước tại ngôi làng này các bạn có thể soi, trang điểm và lặn bụi được. Nó rất là trong veo. Và đi bộ toàn bộ ngôi làng chỉ mất có 30 phút thôi. Hồ này là một trong những hồ đẹp nhất nước Áo này. Để mà các bạn muốn biết nhân vật nào xuất hiện trên kênh YouTube Vũ Khắc Tiệp Official nhiều nhất chính là Minh Phương. Đúng rồi. Đi từ Nam ra Bắc, từ Lào vào Campuchia và từ Campuchia đáp thẳng đến New York. Bước trên con đường làng này, mình cảm nhận được hơi thở của hàng nghìn năm trước đây Phương. Hơi thở đến mùi gì không anh biết không? Anh thấy nó bị giống như kiểu bị Covid không có mùi. Và giới thiệu với tất cả mọi người, đây là cây này có tuổi đời 7.000 năm từ lúc mà ngôi làng này có đến bây giờ. Và mùa này thì nó không có lá, chỉ cần một tuần sau nó sẽ có lá. Đúng rồi. Khi mà nhìn thấy ba nhân vật này thì lá nó sẽ bị trụi hết. Còn khi ba nhân vật này về thì lá sẽ mọc lại. Đó chính là vựa muối lớn nhất thế giới. Đến đây mặn hẳn luôn đúng không? Cây liệu có muối không anh? Thì anh thử muối nào. Có muối không? Ôi, mùi của chim hay sao? Không phải mùi muối các bạn ạ. Các bạn đừng có thử muối trên dọc đường đi nhé. Ngôi làng này không chỉ đẹp bởi quang cảnh thiên nhiên mà nó đẹp từ ban công đến mọi ngóc ngách trong nhà. Người dân ở khu vực này rất biết chăm sóc ngôi nhà của mình làm đẹp cho ngôi làng. Lạc vào ngôi làng này thì các bạn có thể quay những clip TikTok, nắm tay một nửa của mình đi dạo trên ngôi làng này. Phương ơi!
Đây này có cáp treo này. Bên trên này nhìn cáp treo đẹp đúng quá. hồn đấy. 19 cây. Kìa Phương, núi tuyết kìa. Ở ngôi làng này tất cả dãy núi này bao bọc xung quanh ngôi làng. Nó như là một người mẹ bao bọc con ấy. Nếu vào tháng 1 hoặc đầu tháng 2 các bạn đến đây thì các bạn sẽ cảm nhận được ngôi làng trắng xóa bởi tuyết bao bọc hết tất cả ngôi làng. Nhưng mà mùa này là hết tuyết rồi. Nhưng mà mỗi mùa đều có một vẻ đẹp khác. Muối. Mỏ muối lớn nhất thế giới nên đồ lưu niệm nó cũng là muối nhá. Cái lọ này to nhất chính là lọ mang tên Vũ Khắc Tiệp, hơi bị mặn đấy. Đây là quảng trường này. Quảng trường của ngôi làng này khá nhỏ nhưng mà màu sắc vui nhộn nhỉ. Quảng trường cổ nó cũng bé bé xinh xinh. Cái làng này là cảm hứng của bộ phim hoạt hình nổi tiếng thế giới của hãng Disney, đó là phim Frozen đó. Tiệp biết phim đó không? Từ bé đến lớn Tiệp chưa giờ xem phim hoạt hình ngoài Doraemon. Nhưng mà phim đó nhiều người biết đó. Phương biết không em? Cái cây này đẹp nhỉ. Hồi nãy thấy có nhà mà họ có nẹp vô nha. Có sử dụng nẹp vô nó mới ra dáng được vậy á. Nãy giờ Tiệp toàn thấy khách du lịch châu Á là chính nhỉ. Châu Á nhiều. Châu Á nhiều. Ngày á, có khoảng 10.000 du khách đến từ châu Á. Mỗi ngày 10.000 du khách ấy, mà nhân năm lên là quá nhiều. Chính vì luôn. lý do đó tất cả người dân ở đây rất sợ sự ồn ào từ du khách châu Á. Thực ra du khách châu Á mình khi đi du lịch, cái văn hóa ăn to nói lớn kìa. Về văn hóa nữa, văn hóa người châu Á mình rỗn rãng hơn là người châu Âu. Các bạn xem nhé, tất cả những cái nhà người dân ở đây này, họ đều có cái biển trước cửa nhà ấy. Họ muốn là giữ trật tự và mang lại bình yên cho cuộc sống của họ. Tiệp nghĩ ở đây với lượng khách du lịch như vậy bị quá tải Vương ạ. Tại vì làng nó nhỏ quá, làng nhỏ quá. Tới nhiều. Thích nhất căn nhà này à Tiệp à, nhờ cái cây nha. Cái này. Hai căn này xinh nha. Đây là địa điểm được mạng xã hội Instagram, Facebook và tất cả các mạng xã hội check in nhiều nhất thế giới, nhiều nhất thế giới luôn. Đặc biệt là Instagram. Những travel blogger ví dụ như Tiệp mà không đến ngôi làng này là một thất bại. Cái màu xanh ngọc xinh. Khách sạn đẹp này, xinh nhỉ, ấm áp. lâu nữa nhỉ. Cho Tiệp cái nào. Cái gì đấy? Anh chờ đồ ăn à? Đây đồ ăn của anh đây. Đây là collagen đu răng à? Đu dong. Cái này là có chức năng gì của Độ Long gửi cho mình đúng không? Thạch collagen lụ, vị lụ. Ok. Giảm cân nào? Giảm cân, trẻ hóa da rồi. Độ Long nhá, phải trả tiền quảng cáo cho anh Độ Long nhá. Đấy, tặng người ta một hộp mà người ta quảng cáo trên kênh YouTube triệu view. Đu răng là Độ Long à? Họ đổ ấy, họ đổ long á. Cái này Độ Long mãi không già. Cái này ăn bị dính á, hay bị ghiền á. Độ Long không ăn á. đang hot. Hôm nay tôi uống ăn 2 cái rồi, mai tôi xinh đẹp không được lường. Em chi trong phòng mất mấy cây. Đến những ngôi làng cổ như thế này ý, thì các bạn đừng bao giờ lười để đi tham quan tất cả những ngóc ngách. Đặc biệt vào một địa điểm này rất là wow. Đường vô hết hồn đấy. Đây là tiếng là tiếng Lào hay tiếng Đức? Tiếng Campuchia à? Sao không để tiếng Anh cho người ta dễ hiểu nhỉ? Không hiểu gì luôn. Mình đang đi sai hướng rồi á. Hình như đây. Mình đi hướng này. Đấy, để xem đi làm kia. Anh nghĩ hướng này, chứ không thể một nơi mà wow mà để ở đây được. Đây cổng vào nó đây rồi mà. Trên YouTube của Vũ Khắc Tiệp Official không dùng từ má nhé Phương nhé. Biết. Đây chỗ này linh thiêng, mọi người đừng ồn nhé. Phương review đi. Ở đây thì là một cái nhà thờ xương. Trước đây thì có rất nhiều người dân, những người mà người ta đã chết ở đây để bảo vệ cái làng này ấy, thì họ được trước đây là không có nơi để chôn, thành ra những cái xương này được gắn lên tường. Sau này ấy, thì họ xây lên một cái khu nhà thờ như này để tưởng niệm, nhớ về những người này. Ở đây là có gần 5.000 bộ xương. Tâm linh vậy. Ở đây rất là linh thiêng luôn á. Nghĩa trang này nghe nói là được phát hiện, được các nhà khảo cổ phát hiện ra từ năm 1600. Có 5.000 thi thể. Cái cách mấy cái mộ phần á, trang trí á, để cũng đẹp. Ở bên châu Âu ấy thì hay có một cái văn hóa đấy là đi thăm nghĩa trang. Bởi vì mỗi một cái nghĩa trang là một cái nơi mà
ghi lại rất nhiều dấu ấn văn hóa của người dân châu Âu. Điều đặc biệt đến các làng cổ hoặc là những nơi của châu Âu ấy thì nhà thờ luôn là một trong những điểm nhấn. Các ngôi mộ ở đây nằm sát với nhà người dân luôn. Mai phải dậy sớm để quay phải cam ở tất cả bộ ngày. Anh yên tâm, tối nay 8 giờ chắc ngủ rồi. Kìa tàu về kìa. Mình xuống đi tàu đi. Đi xuống đi tàu đi. Đi xuống đi tàu đi. Hashtag này đẹp 4 mùa, xuân hạ thu đông đều đẹp hết. Mỗi một mùa nó có vẻ đẹp đặc trưng. Nhưng mùa đông này thì tất cả các cái dãy núi này được tuyết bao phủ. Còn mùa hè thì chắc là mát, nhẹ nhàng. Mùa thu thì lá vàng. Ở đây bây giờ đi xuống đi tàu là vừa đấy. Rất may đi vào đúng dịp mà không có khách du lịch nhiều. Nếu mà bình thường không phải mùa Covid như này ấy, thì khách du lịch ở đây một ngày 10.000 người châu Á tới đây. Chắc là chen chúc vất vả đấy. Rất vất vả luôn đấy. Thôi mình đi xuống đi, nhanh không kịp. Tàu này đi bao nhiêu phút? 20 à? 20 phút. Giá bao nhiêu? 7 đồng. 7 ơ một người. Một người. Ra đây xem tí. Vào mùa Giáng sinh ở Hallstatt này thì những vở nhạc kịch ấy sẽ được công diễn hàng đêm. Và món đặc sản của Hallstatt này là cá hồi và thịt bò phi lê uống với rượu vang thì hết sảy. Quan niệm sống của Tiệp phải sống cho xứng đáng một kiếp con người, phải đi tất cả những nơi mình thích để sau này không có điều gì hối hận. Đây là toàn bộ ngôi làng Hallstatt này. Nếu vào 2 tháng trước chắc là sẽ trắng xóa hết tất cả. Cái hồ này so với Thụy Sĩ thì không xi nhê gì hết. Hồ Thụy Sĩ mình tưởng mình đang lênh đênh trên biển, nhưng thực chất đó là hồ. Nó còn cả sóng nữa mà. Cái tàu này nó chạy từ đầu bên kia qua đầu bên này để nó rước khách hai bên. Bên này cũng là từ đâu xuống, từ trên núi xuống nhá. Phương lạnh lắm hả Phương? Leave the light on in this car. Set me on fire like the light wire that you are. And don't be a shooting star and come and go as you please and as you believe is fine. There's just a little bit of something here, a little bit of something, my dear. So I'll be as clear as I can. I'm not sugarcoating. Just thought that you should know every time I close my eyes. You're the first place that I go in. I'm starting to notice all the reasons why you're taking me so high, babe. Morning Hallstatt. Trong khi mọi người còn đang ngủ thì một mình Tiệp dạo bước Hallstatt trước khi quay trở về một thành phố khác nữa. Hiện tại giờ là 7 giờ 30 sáng của Hallstatt nhưng mặt trời mọc và ánh nắng chiếu vào, nó là một vẻ đẹp khác của ngày hôm qua. Hôm qua thì khi đi trên con đường này thì trời hơi âm u. Đúng như những gì mà người ta đồn về Hallstatt, mùa nào ở đây cũng đẹp hết. Mùa hè thì có vẻ đẹp của sự sôi động và rất thích hợp với những môn thể thao mạo hiểm như đua xe hay là đi bộ đường trường hay là leo núi. Còn mùa đông thì đẹp như một bức tranh vẽ vì tuyết phủ trắng toàn bộ ngôi làng Hallstatt này. Nếu các bạn mà muốn tìm hiểu về mọi khoảnh khắc đẹp của ngôi làng này, các bạn có thể lên Google, các bạn search Hallstatt, các bạn thấy được tất cả vẻ đẹp của nó trong 4 mùa của một năm.
Thời tiết sáng nay khá là dễ chịu, vừa phải, không quá lạnh. Đấy, các bạn thấy mọi khoảnh khắc của hashtag đều đẹp, đều không góc chết. Đây là một quán cà phê mà hôm qua dự định ngồi ở đây, nhưng mà tất cả các dịch vụ kinh doanh đây bị hạn chế vì dịch. Dường như ở đây mỗi nhà đều có một cái cano nhỏ hay là một con tàu nhỏ ở trong nhà. Đến đây các bạn có thể thuê một cái tàu nhỏ tự lái để dạo vòng quanh hồ hashtag. Hoặc các bạn mua vé 7 ơ trên con tàu lớn kìa, chở được rất nhiều du khách đi vòng quanh hồ, ngắm mọi khoảnh khắc của hashtag. Từ xa nhìn vào những ngôi nhà áp dãy núi này thì các bạn thấy một bức tranh hiện lên trước mặt mình. Thuyền đi buổi sáng không biết có đẹp bằng buổi chiều hôm qua không nhỉ? Đến một độ tuổi nào đó, ở một cái nốt trầm nào đó, người ta lại thích một sự bình yên, thanh bình như thế này. Khi còn trẻ thì Tiệp thích những city lớn như New York hay Vegas hoặc là Macau. Nó phải sôi động, thích đến những nơi sôi động. Còn khi mình đã bước sang một ngưỡng cửa nào đó, một cái độ tuổi nào đó, hay còn gọi là một nốt trầm, thì mình thích những nơi bình yên, thanh bình và cổ kính như hashtag này. Tuyệt vời, đây là những trải nghiệm đối với mình nó là vô giá. Về già mình xem lại những thước phim của tuổi trẻ, của những chuyến đi, mình cảm thấy tự hào vì mình đã đi được những nơi tuyệt vời như thế này. Cảm ơn cuộc đời đã cho mình những trải nghiệm không bao giờ quên. Sáng mặt trời chiếu xuống hồ nước oánh đẹp quá Tony ơi. Trong veo. Sống ở đây tuổi thọ chắc là cao ngất ngường. Trang web TripAdvisor đánh giá đây là ngôi làng được 70% du khách khi đặt chân đến đây nhận định 2 từ tuyệt vời dành cho ngôi làng này, còn 18% còn lại dành từ tốt, chứng tỏ 90% mọi người đến hashtag đều wow và đánh giá là tuyệt vời. Không có lý do gì bạn không đến đây thử một lần trong cuộc đời khi còn có thể. Bạn nhớ nha, cuộc đời là những chuyến đi luôn mang lại cho mình nhiều năng lượng tích cực, nên các bạn đừng bao giờ để lỡ những cơ hội được đi đến những nơi tuyệt vời như thế này. Nếu để nhận định khoảnh khắc nào đẹp nhất của hashtag để review với các bạn thì mình khuyên các bạn khoảnh khắc nào cũng đẹp, nhưng mà buổi chiều thì để tận hưởng ngắm cảnh và hưởng trọn toàn bộ không khí của hashtag sẽ cảm nhận một cách bình yên hơn. Còn buổi sáng như thế này dành cho những bạn mê chụp hình, mê quay phim như mình phải chia sẻ mọi khoảnh khắc để cho các bạn cảm nhận các bạn nên đi vào giờ nào và đừng bỏ lỡ cơ hội khi mà đến hashtag. Với mình thì 24 giờ ở đây đều tuyệt vời. Hashtag hiền hòa cổ kính, xứng đáng là ngôi làng cổ bên hồ đẹp nhất thế giới. Khi các bạn đến đây, các bạn sẽ tận mắt chứng kiến vẻ đẹp thơ mộng bình yên của hashtag. Và các bạn sẽ không bỏ lỡ một giây phút nào ở ngôi làng cổ này. Còn bây giờ, xin chào tạm biệt hashtag. Hẹn gặp lại vào mùa hè năm sau. Bye bye. You as you drive. Do you know I'm looking? And I can't help but smile. Do you know how much I love you? You put my favorite song on, I put my feet up, and we just sing along. And I can't help but feeling, just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time, don't you know that I would? 'Cause I'm just loving this moment. Can we stay here forever? Forever. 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 I'm loving this moment. Can we stay here forever? I'm just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? Các bạn muốn xem hình ảnh và clip đẹp trong các chuyến đi, hãy follow ngay kênh TikTok và Instagram của Vũ Khắc Tiệp có tích xanh. Cảm ơn và chúc các bạn nhiều sức khỏe. Can we stay here
looking. Hantak chính là người muối. Và đây là cái nôi muối. Và tất cả người dân ở đây sống nhờ nguồn nguyên liệu, nguồn. Khi mà đi du lịch với anh thì Phương đừng bao giờ nói về giá cả bao nhiêu. Có 900 đồng anh cũng sẽ mua cho Phương ăn, không phải lo vì tất cả. Còn chuyển khoản cho Phương được. Phương này mặc bộ này xinh này, Phương này. Xinh nhau. Fashionista Thi Thu đến từ Paris, chuẩn bị làm dâu của Governor. Hoa hậu. Vedette thì cuối, Vedette Vũ Thu Phương. You come from? Việt Nam. Vietnam. You know Vietnam? Yeah. Vietnam. Vietnam beautiful. Yeah, Vietnam beautiful. Yeah, okay. Đẹp quá, so beautiful. Vậy vui mà.